dặn tôi là mệt mỏi quá đi về nhà con nhé. Mà mẹ đường về nhà xa lắm. Giọt nước mắt lăn dài trên má, mẹ ơi con nhớ nhà. Làm sao để quay lại ngày ấy? Alo. Mẹ. Mẹ ơi, con có bầu rồi. Mày lại đang say xỉn à? Sao mẹ biết? Mày là đàn ông cơ mà. Con là đàn ông rồi. Con nhầm. Đàn ông mà nhỉ? Sao có bầu được nhỉ?